Trong số những cặp đôi ngọt ngào trên màn ảnh, bạn thấy cặp đôi nào ngọt ngào nhất? Một số thì quá ngọt và gây nghiện. Tôi nghe nói rằng tất cả những người theo dõi tôi đều đạt được tự do tài chính. Bạn còn chờ gì nữa? Hãy tham gia cùng chúng tôi và cùng nhau đạt đến đỉnh cao của cuộc sống. Bạn đã xem hai bộ phim được mong đợi gần đây là The Splendid Tranquility và Flame of Spring chưa? Tình cảm giữa Nhậm Mẫn và Trương Nguyễn Nghi, Ngô Cẩn Ngôn và Lưu Tuyết Nghi mãnh liệt đến mức khiến người ta muốn theo dõi. Hãy cùng thưởng thức những cặp đôi siêu dễ thương trong phim nhé. Nhậm Mẫn và Trương Nguyễn Nghi. Cốt truyện của Splendid Tranquility, trong đó mối quan hệ giữa cô con gái dịu dàng, kiên quyết và cậu con trai ngoài giá thú trông có vẻ tươi sáng nhưng thực chất lại đen tối, chuyển từ mối quan hệ anh em ruột sang mối quan hệ vợ chồng. Diễn biến tình cảm giữa Lạc Trầm Nguyên và Lạc Di Ninh vừa tinh tế vừa sâu sắc, tràn ngập bầu không khí chính phú ấm áp, khiến tôi không khỏi mỉm cười, trong lòng tràn ngập niềm vui. Trang phục cổ trang của Nhậm Mẫn trong bộ phim này cực kỳ đẹp, thể hiện nét quyến rũ cổ điển và nét quyến rũ độc đáo của cô ấy. 1. Ngô Cẩn Ngôn và Lưu Tuyết Nghi. Mỹ Lâm và Mộ Dung Tĩnh có cảm giác chính phú mạnh mẽ trong Xuân Hoa Hỏa, cốt truyện chủ đề trả thù khiến mọi người càng xem càng say mê. Ngô Cẩn Ngôn đặc biệt thích hợp để đóng một bộ phim trả thù như vậy. Bộ phim gần đây Mo Yêu Dung Jian cũng nổi bật không kém, và sự kết hợp của cô với Vương Tinh Nguyệt, người kém cô 1 tuổi, cũng rất ăn ý. Sự hợp tác giữa Lưu Tuyết Di và Ngô Cẩn Ngôn có thể được mô tả là sự kết hợp mạnh mẽ của hai thế lực mạnh mẽ. Và thậm chí những cảnh họ xuất hiện trong cùng một khung hình khiến mọi người muốn biết thêm, như thể họ là một cặp đôi hoàn hảo, với sự hiểu biết ngầm đầy đủ. 2. Dương Tử và Tiêu Chiến. Bộ phim truyền hình Xin hãy cho tôi thêm lời khuyên cho phần còn lại của cuộc đời tôi thật tuyệt vời và ngọt ngào đến nỗi khiến trái tim tôi đập nhanh. Tôi đã xem 10 tập trong một lần. Nam chính và nữ chính chuyển từ cãi vã liên tục sang theo đuổi nhau, thật ngọt ngào. Tiêu Chiến và Dương Tử. Cố Vi do Tiêu Chiến thủ vai, rất đẹp trai. Anh và Dương Tử có sự phối hợp ăn ý, vai diễn được diễn xuất rất tốt. 3. Lâm Dật và Từ Lộ. Trong thời gian tươi đẹp, phong cảnh tươi đẹp và thời gian tươi đẹp, Lâm Dật và Từ Lộ đã thể hiện một tình yêu chị em tươi mới. Toàn bộ quá trình tràn ngập cảnh báo đường cao, hình và chiều cao của Lâm Nghị và Từ Lộ rất hợp nhau. Hai người đứng cạnh nhau trông vô cùng đẹp mắt. Lâm Nghị đẹp trai, Từ Lộ xinh đẹp, hai người rất xứng đôi, thật sự khiến tôi cảm thấy hời hợt. 4. Trương Linh Hà và Triệu Kim Mạch. Triệu Kim Mạch và Trương Linh Hòa phối hợp rất ăn ý, bầu không khí của một cặp đôi vô cùng nồng nhiệt. Trong The End of Time, hai người đã chuyển từ kẻ thù không đội trời chung thành đối tác, và cuối cùng là người yêu. Càng xem càng thấy hấp dẫn. Giờ đây, cả hai lại kết hợp với nhau để thể hiện ca khúc The Amber Cherry ngọt ngào, khiến mọi người vô cùng mong chờ. Rõ ràng là họ không già lắm. Nhưng tại sao họ lại có cảm giác quen thuộc như một cặp đôi đã bên nhau nhiều năm? 5. Trần Hưng Húc và Trương Nhược Nam. Bộ kể về câu chuyện giữa một ông chủ sắc sảo và một luật sư mới vào nghề. Tiền Hằng do Trần Tinh Húc thủ vai, rất đẹp trai. Anh ấy thực sự là nhân vật giống CEO nhất mà tôi từng thấy. Anh ấy và Trương Nhược Nam trông đặc biệt hợp nhau và rất ấn tượng. 6. Triệu Lộ Tư và Ngô Lỗi. Sự ngọt ngào của cụm từ ở Ngô Lộ có thể trốn thoát thực sự đáng kinh ngạc. Và tình yêu độc đáo mà Lăng Bất Dịch dành cho cô trong vở kịch thực sự đáng ghen tị. Trình Thiếu Thương do Triệu Lộ Tư thủ vai, là một người thông minh và năng động. 7. Ngô Lỗi và Triệu Lộ Tư. Lăng Bố Y do Ngô Lỗi thủ vai, thể hiện sự kết hợp hoàn hảo giữa sự cương nghị và dịu dàng. Sức quyến rũ của bạn trai anh tăng lên đột ngột. Mỗi ánh mắt anh dành cho Trình Thiếu Thương đều tràn đầy tình cảm.
9. Yêu sâu sắc. 8. Tống Nghi và Bạch Tĩnh Đình. The Fairy of Longevity rất thú vị. Tôi thực sự khuyên những người bạn chưa xem phim này nên xem. Bạch Tịnh Đình và Tống Nghi là một cặp đôi hoàn hảo. Họ rất hiểu nhau và đơn giản là một cặp đôi hoàn hảo. Mọi tương tác giữa Cố Cửu Tư do Bạch Tĩnh Đình thủ vai và Lưu Vũ Như do Tống Nghị thủ vai đều vô cùng ngọt ngào, sự ăn ý giữa hai người gần như chiếm trọn toàn bộ màn ảnh. Mỗi lần Bạch Kính Đình nhìn thấy Tống Nghi, trên mặt luôn lộ ra nụ cười không che giấu, cảm giác hạnh phúc không thể diễn tả thành lời, khiến người ta không nhịn được nở nụ cười. 9. Trần Triết Nguyên và Triệu Lộ Tư. Setterly Canter 2 là một bộ phim thần tượng ngọt ngào kể về câu chuyện tình yêu ngọt ngào giữa một cô gái nhà bên trong sáng và một anh trai ấm áp nhà bên. Triệu Lộ, họ thực sự là một cặp đôi hoàn hảo trên thiên đường. Cặp đôi. Phản ứng hóa học giữa Trần Triết Nguyên và Triệu Lộ Tư quá rõ ràng. Liệu họ có thể tiếp tục hợp tác và tiếp tục mối tình trong quá khứ không? Sự kết hợp của họ thực sự đáng ngạc nhiên và đầy kỳ vọng. 10. Đinh Vũ Hy và Đặng Ân Hy. Đặng Ân Hy là diễn viên mới sinh sau năm 2005, cô hơn Đinh Vũ Hy 10 tuổi, một diễn viên tài năng sinh sau năm 1995. Đây là ví dụ tình yêu chân thành và cảm động nhất giữa một cô gái trẻ và một viên chức trưởng thành. Họ là một cặp đôi hoàn hảo và thật thú vị khi xem. Bạn có theo dõi bộ phim 7 đêm tuyết đang rất được ưa chuộng gần đây không? Tăng Thuận Hy và Lý Khâm đã thể hiện một câu chuyện tình cảm động và rung động lòng người với tình cảm sâu sắc. Mặc dù hai người có vẻ hoàn toàn khác kỳ diệu trên màn ảnh và trở thành một cặp đôi rất hợp nhau và dễ chịu. 11. Đinh Vũ Hy và Dương Triều Nguyệt. Đinh Vũ Hy và Dương Triều Nguyệt quả thực là một cặp đôi hoàn hảo. Đinh Vũ Hy và Dương Triều Nguyệt trong Thất Thập Cổ Lai Hy quả thực là một cặp đôi hoàn hảo. Dinh Du Si có ngoại hình vô cùng xinh đẹp và quyến rũ. Sự quyến rũ ngọt ngào của Dương Triều Nguyệt và mối quan hệ tình cảm phức tạp giữa hai người khiến trái tim tôi đau nhói và nước mắt cứ chảy dài. Tôi không thể kiểm soát được bản thân. 12. Triệu Lệ Dĩnh và Lâm Canh Tân. Có bao nhiêu người mong đợi hai người họ thực sự ở bên nhau. Bức ảnh này trông giống như một cặp đôi thực sự. Triệu Lệ Dĩnh và Lâm Canh Tân đóng vai chính trong bộ phim cổ trang Phượng Hoàng Du Ký. Hai người rất hiểu nhau. Lâm Canh Tân vào vai một nhân vật cư, anh ấy trông rất đẹp trai khi anh ấy bước đi theo một bước vuông. Xong rồi. 13. Bạch Hâu và Vương Hạc Địch. Trong Y Trại Tình, sự hợp tác giữa Bạch Lộ và Vương Hạc Địch vừa thân mật vừa ngọt ngào, khiến người ta muốn yêu. Cặp đôi trên màn ảnh này bị thu hút bởi nhau và tràn đầy sức sống. Tôi thực sự không thể ngừng thích cặp đôi xứng đôi này. Vẻ đẹp trai và lạnh lùng của Vương Hạc Đế thực sự đáng kinh ngạc, anh ấy đã thể hiện hoàn hảo hình tượng Đông Phương Thanh Thương, trong khi đó, Vu Thục Hân giống như một bông hoa lan nhỏ sống động. Thông minh và đáng yêu, và sự phù hợp với vai diễn này là hoàn hảo. Không khí của Chính Phú rất mạnh mẽ và mọi người rất hiểu nhau. 14. Đàm Tùng Vận Hứa Khải. Cặp đôi Đàm Tùng Vận Hứa Khải cũng rất đáng yêu. Cảnh váy cưới và cảnh ôm công chúa trong vở. Khoảng cách chiều cao giữa họ vừa phải. 15. Đàm Kiến Từ và Chu Diệp. Bộ phim thần tượng Nhớ Em rất nhiều, cực kỳ ngọt ngào. Đàm Kiến Từ và Chu Diệp lần đầu tiên hợp tác, và họ có cảm giác chính phú mạnh mẽ. Chu Diệp quyến rũ và ngọt ngào. Trong khi Đàm Kiến Từ thanh lịch và duyên dáng. Tình yêu lãng mạn mà họ thể hiện trong bộ phim thật say đắm. Bộ phim không thể dừng lại được. 16. Hoàng Tịnh Vũ và Trương Tịnh Nghi. Trong A She Came From The Fire, tuy Hoàng Cảnh Du và Trương Cảnh Du không có nhiều cảnh đối đầu, nhưng tình cảm đôi bên thực sự rất bền chặt. Hoàng Cảnh Vũ trông có vẻ là một chàng trai mạnh mẽ nhưng thực chất lại rất hiền lành, vẻ đẹp của Trương Cảnh Nghi vô cùng hợp với anh ấy. Chúng ta có thể tiếp tục hợp tác trong một bộ phim tình cảm dành cho giới trẻ không?
17. Cặp đôi dễ thương Ngô Lỗi và Triệu Kim Mạch sẽ khơi dậy cảm xúc ngây thơ của bạn. Như thể họ bước ra từ một cuốn tiểu thuyết. Khi xem After the Blizzard, sự hiểu ý và tia lửa giữa họ thật ấn tượng. Họ đã thể hiện vai diễn Lâm Nhất Dương và Ân Quả một cách xuất sắc. Tôi cảm thấy rất vui khi xem bộ phim này. 18. Bạch Lộc và Nhậm Gia Luân. Sự hợp tác giữa Bạch Lộc và Nhậm Gia Luân khá chặt chẽ và họ phối hợp với nhau rất tốt. Tôi đặc biệt đánh giá cao Con trai của Chu và Một đời một thế giới. Hình tượng vua nam thần do Nhậm Gia Luân thủ vai được khán giả vô cùng yêu thích. Diễn xuất của Bạch Lộ trong vai Thôi Thế Nghi trong vở kịch cũng vô cùng xuất sắc. Xem hai bộ phim này khiến tôi cảm thấy đau lòng. Không chỉ phản ánh diễn xuất tuyệt vời của các diễn viên mà còn khiến Chelsea Chính Phú để lại